Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế đang đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành sức mạnh của chính mình. Tôi chớp mắt nhìn ba người bạn cùng phòng khác. Thanh Thanh đang mở một ứng dụng nào đó, Như Yên đang viết luận văn bằng WC. Uyển Ngôn đang xem nam nữ chính của bộ phim thần tượng trên điện thoại, mặt mỉm cười. Và tôi nhìn vào 7 giọt máu còn lại của Kim Sản Sản, bị mơ hồ. Sau khi âm thanh dòng điện chói tai trôi qua, La trong phòng ngủ phát ra âm thanh không có cảm xúc. 10 giây nữa là ngày tận thế đến, ứng dụng điện thoại bạn chọn sẽ được nâng cấp thành dị năng. 4 cô gái trong ký túc xá của chúng tôi đồng thời sửng sốt một chút. Người đứng đầu phòng ngủ Như Yên mở miệng trước là ai? Kiểu đùa này cũng dám đùa, không sợ bị phạt sao? Chắc là ai đó xem tin thuyết quá nhiều phải không? Kể bọn họ đi. Buổi trưa chúng ta ăn gì? Tôm hùm hay cơm chiên trứng? Tôi chơi xẻng vàng rất vui. Kim Sản Sản hỉ còn 2 giọt máu. Nếu biết thì không chơi phúc tình nữa. Ngón tay tôi kết nối với màn hình và xếp hàng điên cuồng. Một bên lại bận rộn nói với Thanh Thanh. Tôm hùm nhỏ nhé, nhớ ghi chú giúp tôi, nhiều mù tạt ít giấm, thêm chút cay. Tiếng đếm ngược trong loa vẫn tiếp tục. Tôi mơ hồ, tôi nghe thấy nhiều tiếng từ hành lang. Sao vẫn chưa có giáo viên đến phòng phát thanh? Không thể nào. Tớ ra ngoài rửa mặt không mang theo điện thoại di động. Cười chết mất, cậu tin thật à? Tớ nhớ học kỳ trước. Không phải nói La trong phòng ngủ của chúng ta bị hỏng sao? Tớ đã không nghe thấy nó kêu cả học kỳ. Nghe được lời này trong lòng tôi cũng bồn chồn. Nếu những gì trên radio là sự thật thì sao? Tôi chớp mắt nhìn ba người bạn cùng phòng. Thanh Thanh đang mở một ứng dụng nào đó để đặt hàng giao hàng. Như Yên đang viết luận văn bằng WC. Uyển Ngôn hoàn toàn đắm chìm vào xem kịch, nhưng không nghe thấy chuyện ngoài cửa sổ, nhìn nam nữ chính trong phim với khuôn mặt tươi cười. Và người anh hùng nhỏ bé trên màn hình của tôi chỉ còn 7 giọt máu, sắp hết ván. Lúc này đếm ngược kết thúc. Một tia sáng trắng trong điện thoại. Năng lượng mạnh mẽ tràn vào tay chân tôi ngay lập tức. Trong đầu truyền đến tiếng nhắc nhở chúc mừng bạn học Tiểu Anh Ngưu đã thức tỉnh dị năng. 4 người chúng tôi đều bối rối. Lúc này mới nhận ra những gì vừa nói trên radio là sự thật. Sức mạnh mà Thanh Thanh thu được là thức ăn nhanh. Sức mạnh của cô ấy vừa mới thức tỉnh. 4 đơn hàng vừa đặt hàng, nó xuất hiện trên bàn của chúng tôi. Hơi nóng, hương thơm tràn ngập. Chúng tôi lập tức phấn khích. Uyển Ngôn nuốt nước miếng nói Thanh Thanh, kỹ năng này của cậu được đấy. Có cậu chúng ta không lo lắng về vấn đề ăn uống. Những ai xem phim thảm họa đều biết, ngày tận thế đến, tất cả các loại vật tư sẽ thiếu hụt, đặc biệt là thức ăn và nước uống. Có thể ăn uống đủ, đó là hạnh phúc lớn nhất trong ngày tận thế. Vừa khóa xong cửa sổ phòng ngủ, 4 chúng ta, điện thoại di động liền không hẹn mà cùng reo. Mở ra xem, đó là cuộc trò chuyện nhóm do giáo viên Lý thiết lập gửi tin nhắn. Mọi người sau khi vào nhóm đều sửa lại ghi chú một chút, định dạng là tên lớp tài năng của mình. Mọi người bình tĩnh nhé, nhà trường đã làm việc với các bộ phận liên quan, xác minh thông tin liên quan đến việc này. Nếu có chuyện gì xảy ra, nhà trường cũng sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo an toàn cho mọi người. Trong khi đó, để tránh sự hỗn loạn, từ bây giờ, mọi người ở trong ký túc xá hoặc lớp học, đừng ra ngoài, nhà trường sẽ phát đồ cho mọi người đúng giờ. Các bạn học lần lượt sửa lại danh thiếp của mình. Không lâu nữa, đại tráng của bộ phận thể thao ở trong nhóm, giáo viên Ashley. Thưa cô, em đang chạy trước khi đếm ngược kết thúc. Không dùng điện thoại, không thức tỉnh bất kỳ sức mạnh nào. Làm sao đây à? Chẳng bao lâu nữa sẽ có người quay lại với nhau. Đúng vậy, lúc đó em đang ngủ. Em đang giặt quần áo. Không có điện thoại di động. Không có gì cả. Em đang chơi game, nhưng đó là trò chơi máy tính. Cũng không có dị năng. Vẫn chưa đợi giáo viên Lý trả lời, ủy viên kỷ luật của lớp chúng tôi, Tô Dương, đã lên tiếng trước. Giáo viên có nguồn lực hạn chế. Tôi nghĩ chúng ta nên tập hợp những người có năng lực. Hiện tại tình hình bên ngoài không rõ ràng, ai biết được sẽ có thây ma hay quái vật. Sau tất cả, chúng ta có thể đóng góp nhiều hơn, nên bảo tồn sức mạnh thể chất. Em đề nghị chúng ta sẽ chia theo mức độ sử dụng sức mạnh. Sức mạnh càng hữu ích, càng nhiều vật tư được phân phối. Sức mạnh của Tô Dương thức tỉnh là toàn bộ hỏa lực. Có lẽ nó liên quan đến trò chơi đấu súng mà cậu ta thích chơi. Một khi xuất hiện thây ma, loại năng lực tấn công này của cậu ấy rất thực tế. Nhân loại là ích kỷ. Đến lúc này, mọi người đều muốn kiếm lợi nhuận cho bản thân nhiều nhất có thể. Sau đó, ngài không ở trong nhóm. Còn có cái gì nữa không? Loại này nghe tên thì biết không CBC tác dụng gì. Tôi đề nghị vật tư cho loại người này cũng nên ít lại. Hơn nữa họ còn là con gái, là nữ sinh thì bọn họ chắc chắn không như những chàng trai có sức mạnh như chúng ta. Hắn còn chưa đợi tôi nói, Thanh Thanh liền trực tiếp giúp tôi đổi lại. Ở tuổi nào mà còn coi thường con gái? Mẹ cậu không phải con gái,
khi cắt bím tóc thời nhà Thanh đã để lại cho bạn rồi. Nhìn thấy Tô Dương như vậy, bạn gái cậu ta không thể ngồi yên được. Bạn gái cậu ta tên là Trần Điềm Điềm, là ủy viên văn nghệ của lớp chúng tôi, cũng là hoa khôi của lớp. Trần Điềm Điềm đem mũi nhọn chuyển hướng trên người Thanh Thanh. Thanh Thanh, dị năng của bạn là đồ ăn nhanh. Chắc là dị năng bắt nguồn từ phần mềm giao hàng phải không? Nếu có năng lực này, nên phục vụ mọi người. Vật tư như đồ ăn rất dễ bị thiếu hụt. Nếu không bạn sẽ chịu trách nhiệm về thức ăn của chúng tôi. Đặt hàng giao hàng cho mọi người vào giờ cố định mỗi ngày. Khi cô ấy nói, lập tức có mấy bạn học không có dị năng quay lại với nhau. Phải, Thanh Thanh, sức mạnh của cậu thật hữu dụng, giúp người khác đi. Sức mạnh đồ ăn nhanh. Vậy có thể gọi món được không? Tôi muốn ăn gà rán. Tôi muốn uống trà sữa. Tốt nhất là không đường. Tôi sợ bị béo. Bỏ qua tất cả và duy trì thần kinh cơ thể. Tôi không đòi hỏi nhiều, có thể ăn no là được. Mấy người này da mặt cũng quá dày. Đúng vậy, ngay cả các món ăn cũng đã được đặt. Thanh Thanh lại kiểm tra dị năng của mình một chút. Sau đó nói trong nhóm, dị năng này của tôi không phải là ăn đồ ăn miễn phí. Tất cả thực phẩm bên trong đều có giá. Tất cả đều được đánh giá dựa trên mức độ thiếu hụt tài nguyên hiện nay. Chỉ nửa tiếng thôi, súp cay đã tăng giá lên 1.314 nhân dân tệ một bát rồi. Sau này sẽ càng ngày càng đắt. Các người muốn ăn có được không? Trả tiền tôi sẽ giúp các bạn đặt. Đúng rồi, mỗi đơn hàng phải tính thêm 50% phí mua hàng. Giờ mọi người không nói chuyện nữa. Tất cả đều là sinh viên, chi phí sinh hoạt một tháng chỉ khoảng 2.000. Bây giờ một bát súp có giá hơn 1.000 tệ. Làm sao họ có thể trả được? Nhưng đồng thời, mấy người chúng tôi cũng nhíu mày. Mọi người đã thêm số dư tiền gửi trong điện thoại di động. Tổng cộng 8.756 đồng. Với mức giá này, tiền trong tay chúng tôi cũng không đủ để đặt mấy bữa ăn. Này, nếu lúc này có thể trời rơi xuống tiền thì tốt rồi. Tận thế đang đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở ra sẽ trở thành dị năng của chính mình. Nghe thấy câu này, có gì đó lóe lên trong đầu tôi. Các biên ê trong não đều đang di chuyển. Giây tiếp theo chuông báo vang lên. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng lấy xu, đã chọn vòng đầu tiên với đồng tiền vàng. Bạn có thể nhận được 10 đồng vàng và nhận được 1 đồng vàng mỗi lượt. Tiền vàng có thể được chuyển đổi thành nhân dân tệ theo tỷ giá hiện tại. Nạp tiền vào tài khoản. Xin hỏi có chuyển đổi không? Tôi lập tức chọn có. Điện thoại đến nhắn tin. Thẻ ngân hàng của bạn lúc 14:29. Nhận được 100 vạn tệ. Nói cách khác 1 đồng Sau vàng này là mỗi 10 ngày vạn sẽ tệ. có 10 vạn tệ vào tài khoản. Vậy tiền mua đồ ăn là đủ rồi. Thanh Thanh ngạc nhiên nhìn chằm chằm vào. Trong số dư ví của tôi, ngẫu nhiên nói, cũng may là dị năng của anh Ngưu có thể đổi ra tiền. Nếu không mấy người chúng ta cũng phải đói bụng rồi. Hai chúng tôi lại nhìn về phía Như Yên và Uyển Ngôn, coi xem hai người có năng lực gì nào. Như Yên nhắm mắt cảm ứng một lúc. Sau đó sắc mặt trở nên ngưng trọng. Sức mạnh của tôi là dự báo thời tiết. Bắt đầu lúc 5 giờ chiều, thời tiết sẽ đột nhiên nóng lên. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút, tối đa có thể đạt khoảng 57 độ. Hách Thanh Thanh vẻ mặt nghi ngờ nói. Như Yên, không phải vừa rồi cậu đang dùng WC để viết luận văn sao? Có liên quan gì đến thời tiết? Bởi vì đề tài luận văn của tôi là sự nóng lên toàn cầu, ảnh hưởng đến tần suất của các sự kiện thời tiết cực đoan. Tôi nhìn điện thoại. Bên ngoài là 26 độ. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút, nói cách khác chỉ mất hơn 2 giờ. Nhiệt độ có thể lên đến gần 60 độ. Ở nhiệt độ cao này nếu không có bất kỳ biện pháp làm mát nào, con người không sống được bao lâu. Nếu không chúng ta nói với thầy Lý. Thế là Như Yên gọi điện thoại cho thầy Lý và đem sức mạnh của mình cho thầy biết tất cả thông tin về thời tiết nóng lên. Ngay sau đó thầy Lý gửi thông báo trong nhóm. Mọi người cố gắng giảm nhiệt độ điều hòa xuống càng nhiều càng tốt. Cho nước vào tủ lạnh. Đến lúc đó có thể lấy ra làm mát. Nhưng vẫn có người không tin. Tô Dương lại chuyện. Đã là mùa thu rồi, làm sao có thể nóng lên đến hơn 50 độ. Nói dối cũng đáng tin cậy hơn một chút. Tôi nghĩ họ chỉ muốn tận dụng cơ hội lừa đảo một số vật tư từ trường học. Mọi người đừng tin. Ngay khi anh ta nói, một số chàng trai chơi tốt với anh ta cũng ra mặt. Dương ca nói đúng. Ngay tận thế cũng phải dựa trên cơ sở khoa học. Bây giờ bên ngoài rất mát. Đừng hù dọa nữa. Con gái không có tâm. Đã đến lúc rồi. Còn vì lợi ích cá nhân mà bịa ra những lời nói dối như vậy, thật không có não. Thanh Thanh còn muốn ở trong nhóm cãi nhau. Tôi nhìn cậu ấy và nói, để họ yên. Thanh Thanh, lời tốt khó khuyên, bọn họ đáng chết. Điều quan trọng nhất bây giờ là làm tốt công việc làm mát mà chúng ta cần. Tôi đem 1/2 số tiền chuyển cho cậu ấy. Tôi nhớ cửa hàng tiện lợi có bán cốc đá và nước khoáng lạnh. Về nguyên tắc, miễn là chúng ta có đủ tiền,
là có một dòng nước ổn định, nước có thể dùng để làm mát, Như Yên nghĩ nói. Tôi nhớ Thanh Thanh vừa nói, giá hàng hóa là theo mức độ thiếu hàng hóa. Nhiệt độ càng cao, hàng lạnh chắc chắn sẽ càng đắt. Tại sao chúng ta không tận dụng lợi thế của giá rẻ bây giờ? Nhanh chóng tích trữ thêm một chút. Được rồi, Thanh Thanh kiểm tra một chút. Quả nhiên, cốc đá hiện tại chỉ cần 5 đồng. Anh ta lập tức mua 500 cái cốc đá. Giây tiếp theo, toàn bộ hộp đá viên chất thành đống trên bàn phòng ngủ. Nhiệt độ trong nhà giảm vài độ. Chúng tôi đặt cốc đá quanh phòng ngủ. Lại mua rất nhiều nước khoáng đá. Làm việc đến hơn 5 giờ chiều, lúc này trong nhóm bắt đầu có động tĩnh. Có ai cảm thấy thời tiết hình như nóng lên rất nhiều không? Ngay sau đó có rất nhiều bạn học đều ra ngoài thảo luận. Thì ra là không phải sai, tôi đã đổ mồ hôi. Tôi tưởng mình quá căng thẳng. Không lẽ thật sự Như Yên nói đúng chứ? Nếu thực sự đạt hơn 50 độ, không phải là nướng khô người sao? Phòng ngủ của tôi có nhiệt kế, bây giờ là 39 độ, 5 phút trước là 38 độ. Nó thực sự nóng lên 0,2 độ mỗi phút. Mọi người tìm cách làm mát phòng đi. Trong nhóm bùng nổ ngay lập tức. Những người vừa rồi không tin sẽ nóng lên, lúc này đang ở trong nhóm cậu ông bà. Ai có nước khoáng dư thừa? Chúng tôi chỉ còn 2 chai nước trong ký túc xá, giá cao nhận hàng lạnh. Đá viên hoặc nước khoáng đều được. Tô Dương ở trong nhóm. Không phải bạn có thể mua đồ ăn mang đi sao? Nhanh chóng mua cho tôi 100 cái cốc đá, 10 thùng nước khoáng. Địa chỉ là tòa nhà ký túc xá số 7 quận Bắc 707. Sau đó hắn lại chuyển cho Thanh Thanh 520 tệ trong nhóm. Một số chàng trai có quan hệ tốt với anh ta cũng làm theo. Hảo Thanh Thanh trả lại toàn bộ số tiền chuyển khoản này. Nhiệt độ càng cao, hàng lạnh giá càng cao. Bên ngoài là 40 độ. Giá của một cốc đá thông thường đã tăng lên 105 nhân dân tệ. Một chai nước khoáng đá là 70 tệ. Tô Dương lập tức liền vội. Đắt thế sao cậu không đi cướp luôn đi? Những người khác cũng lộ mặt thật. Mắng Thanh Thanh keo kiệt. Lúc nào rồi còn nói chuyện tiền bạc. Bạn có thấy hổ thẹn với lòng không? Trịnh ca nói đúng, lúc này mọi người nên giúp đỡ lẫn nhau. Thanh Thanh lười biếng cãi nhau với họ. Một lũ ngốc. Mấy người chúng tôi thì rất may mắn. May mắn thay, vừa rồi tôi đã mua trước, tiết kiệm được rất nhiều tiền. Lúc này, Trịnh Đình Đình đột nhiên nhảy ra. Anh Ngưu, rõ ràng trong tài khoản của bạn có nhiều tiền như vậy, tại sao không lấy ra giúp bạn học? Sau đó cô ấy gửi một ảnh chụp màn hình, trên đó hiển thị rõ ràng số dư thẻ của tôi. Tôi nhíu mày, sau đó nhìn thấy ghi chú của cô ấy. Dị năng của cô ấy chắc là bắt nguồn từ phần mềm Bobo. Có vô số người xuất hiện, hỏi tôi có thể cho họ mượn tiền không, dùng để mua đồ lạnh. Hiện tại nhiệt độ ngoài trời đã là 43 độ. Cho mượn tiền đi, có nghĩa là cơ hội sống sót của chúng ta sẽ giảm đi. Tôi nhanh chóng từ chối, xin lỗi. Theo giá hiện tại, tiền trong số dư của tôi chỉ mua vật tư cho ký túc xá của chúng tôi. Các người nghĩ cách khác đi. Vừa rồi còn có thể thương hại mấy người, họ liền đổi thái độ. Keo kiệt thật, đều là bạn học còn không giúp đỡ. Sao lại ích kỷ thế? Bất kể người khác sống chết sao? Nếu tôi không sống sót trong một thời gian, vậy cậu là kẻ tiếp tay giết người. Tôi biến thành zombie cũng sẽ không bỏ qua cho cậu. Nhiệt độ càng cao, những chiếc cốc đá trong nhà đều hóa thành nước. Mặc dù chúng tôi đã sẵn sàng, nhưng trong nhà vẫn còn nóng. Mồ hôi không thể ngừng đổ ra. Mở miệng nói chuyện đều cảm giác cổ họng đang bốc khói. Mọi người thật sự không chịu nổi nữa. Thế là để Thanh Thanh mua 4 cây kem que, 800 tệ mỗi cái, nhưng khoảnh khắc nó vào miệng, tôi nghĩ số tiền này đáng giá. Huyền Ngôn cắn mạnh một miếng kem que, vừa ăn vừa cảm thán. Đây mới là sát thủ kem thật sự. Dưới nhiệt độ cao của ngày tận thế, mọi người đều lo lắng về vật tư làm lạnh. Phú nhị đại của lớp chúng tôi, nhưng lại khoe trong đám đông. Cậu ta đã gửi một bức ảnh của ký túc xá trong nhóm. Trong ảnh không chỉ có 2 tủ đông lớn, ngoài ra còn có đầy đủ kem chất thành đống trên mặt đất. May mắn là ký túc xá của chúng tôi cũng có người thức tỉnh sức mạnh của mua sắm trực tuyến. Chưa biết khi nào nhiệt độ cao sẽ kết thúc, chỉ có thể tiết kiệm tiền thôi. Cậu ta gửi những thứ này trong nhóm, tương đương với việc ném thịt vào đống sói. Chắc chắn rồi, rất nhiều người nảy ra ý tưởng. Lão Dương, cậu ở phòng nào? Anh Dương có thể tặng cho anh em mấy cây kem que không? Cảm ơn. Nhưng cậu ta phớt lờ câu trả lời của những người đó. Ngược lại, cậu ta gọi Hoa Khôi lớp tôi, nữ thần. Cậu có mua đến ký túc xá của chúng tôi để tránh nóng không? Rất lạnh. Điềm Điềm không để ý đến cậu ta. Nhưng vài phút sau, trong nhóm đột nhiên có người tải lên một video. Mười mấy giây, tôi tò mò. Hít một hơi. Trong ảnh Tô Dương đá mở cửa ký túc xá của Dương Tiêu, sau đó dùng sức mạnh để tạo ra một khẩu súng trường, bắn điên cuồng vào Dương Tiêu. Cứu, giết người, giết người. Bạn học quay video liên tục cầu cứu.
Tô Dương hung ác vẫy tay. Phía sau có vài người theo sau. Đen tủ lạnh trong ký túc xá của Tô Dương chuyển ra ngoài. Tôi nhìn những người bạn cùng phòng khác. Nếu không có biện pháp, người tiếp theo bị lục soát sẽ là ký túc của chúng ta. Lúc này, Điềm Điềm lại thêm lời. Ây Thanh Thanh, trong ký túc xá cũng có nhiều đá và nước đúng không? Cậu ta giả vờ vô ý nói. Tôi nhớ hình như các bạn sống ở căn hộ số 6 phía nam. 203 nhỉ, Điềm Điềm vừa gửi xong. Tôi nghe thấy những ký túc xá khác ở hành lang. Âm thanh mở cửa. Rõ ràng là có người muốn theo gương Tô Dương. Các vật tư của chúng tôi. Tiếng bước chân đang đến gần cửa. Tôi không ngừng suy nghĩ để giải quyết. Như Yên, mấy người bọn họ cũng rất bận rộn, chặn cửa phòng ngủ bằng bàn ghế. Có một ý nghĩ. Tôi đã sử dụng sức mạnh của mình một cách quyết đoán. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng chọn vòng 2. Tôi thành trung tâm rồi, là một hình tượng ma thuật. Hắn mang theo nhiều thứ, thiết bị tấn công tùy chỉnh. Mô hình đăng tải. Những con mô hình đang canh gác trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Mỗi lần như vậy, lại có tiếng kêu từ hành lang. Có quái vật ở cửa ký túc xá bọn họ. Tránh ra, đây là quái vật xác chết, sẽ tấn công người. Người ngoài cửa hoảng sợ bỏ chạy. Vài phút nữa, cửa yên tĩnh lại. Tôi biết cuộc khủng hoảng này đã qua. Nhưng nhiệt độ trong nhà vẫn đang tăng lên. Bốn chúng tôi liên tục dùng chai nước khoáng tưới nước cho chính mình. Thanh Thanh bị nóng, hai mắt vô thần. Nghe nói mấy ngày trước nhiệt độ bề mặt ở Hàng Châu là 70 độ, có thể chiên trứng. Tôi cảm thấy mình như một quả trứng. Cũng không biết ba mẹ thế nào rồi. Không thể liên lạc với họ. Hy vọng họ cũng có thể thức tỉnh dị năng. Nói về chuyện này, chúng tôi rơi vào im lặng. Sau khi thức tỉnh, chúng tôi gọi điện thoại về nhà ngay lập tức. Nhưng chúng tôi phát hiện điện thoại hình như chỉ có thể nhận được tin nhắn của trường. Như Yên phá vỡ bầu không khí nặng nề. Chúng ta chỉ cần sống sót, có hy vọng được gặp họ. Mặc dù bây giờ nhiệt độ rất cao, nhưng còn lâu mới đến mức bỏng da. Thách thức lớn nhất hiện nay là thiếu nước. Phòng ngủ chúng ta có đủ nước, chắc chắn có thể làm mát được. Tớ vừa kiểm tra sức mạnh. Nhiệt độ cao sẽ chỉ kéo dài đến 2 giờ đêm, xem ra chỉ cần thức đến nửa đêm, thời tiết sẽ mát hơn. Tôi nằm trên giường chờ đêm đến. Khi buồn chán chợt nhớ ra, mọi người vẫn chưa biết dị năng của Uyển Ngôn là gì. Cậu đã thức tỉnh dị năng chưa? Sức mạnh thức tỉnh của cậu là gì? Uyển Ngôn muốn nói lại ngừng, hình như đã thức tỉnh rồi. Lại giống như không thức tỉnh. Nếu không các cậu tự xem đi. Thanh Thanh và Uyển Ngôn cũng tò mò vây quanh. Mặc dù hình dạng của điện thoại không thay đổi nhiều, nhưng sau khi mở khóa màn hình, tôi vẫn sửng sốt một chút. Trên màn hình điện thoại, tất cả các biểu tượng ứng dụng đều là phần mềm video và âm thanh. Tên sức mạnh của tớ là trợ lý video, nhưng dường như không có tác dụng gì ngoài việc xem phim. Tôi tò mò mở một trong những phần mềm này. Tên video trên trang chủ rất lạ. 58.510 Bắc 401 tòa nhà kỹ thuật sân vận động. Tại sao sức mạnh tôi mở khóa lại vô dụng như vậy? Nếu sớm biết thì sẽ ít xem phim hơn. Tôi đập mạnh vào đầu. Nói một cách khác, đây là chức năng xem video. Tôi mở một trong những video đó. Hình ảnh xuất hiện. Đây không phải là thư viện trường chúng ta sao? Sành tầng một thư viện. Một số bạn học bị mắc kẹt ở đó. Tất cả đều nằm trên mặt đất, nóng đến chết. Một lát sau, một cậu bé vấp ngã chạy vào. Màn hình giám sát. Bên cạnh một bạn học vội vàng đứng lên, đi về phía hắn. Trương Phong, cuối cùng anh cũng về rồi. Tìm thấy nước chưa? Tôi đang khát. Trạng thái của anh ta trông rất lạ. Đi bộ nhưng cũng rất kỳ lạ. Phản ứng còn chậm nửa nhịp. Các cậu có nghĩ vậy không? Trương Phong trường lỗi kia trông giống như là Thanh Thanh muốn nói lại thôi. Không dám nói ra từ đó. Trong ảnh Trương Phong nghiêng đầu. Người đàn ông bên cạnh có chút không kiên nhẫn, đưa tay đẩy mạnh anh ta một chút. Đang nói chuyện với bạn đây. Cậu có mang nước về không? Đột nhiên, hành lang phía sau Trương Phong truyền đến tiếng bước chân hoảng loạn. Giữa còn có tiếng thét thảm. Chạy đi, có thây ma. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng thây ma thực sự bùng nổ. Trước đây chỉ thấy trong phim kinh dị. Hôm nay, nó đang diễn ra trong khuôn viên nơi chúng tôi sống. Mở nhóm chat. Một số bạn học bị mắc kẹt trong thư viện, trốn trong nhà vệ sinh, tải lên video Sashi. Bạn học bị nhiễm thành thây ma trong ảnh. Đuổi theo vài người chạy qua cửa phòng tắm. Tôi nhận thấy trong đó có một thây ma, quần áo mặc giống hệt như thầy Lý. Làm sao đây? Trời nóng còn có thể chịu được, nhưng đó là thây ma. Thầy Lý đâu? Thầy Lý rốt cuộc còn quan tâm đến chúng ta nữa không? Lương thực đã thỏa thuận cũng không gửi đi. Chẳng lẽ để chúng ta chờ chết sao? Một lát sau, Tô Dương, chân trò Lý Cường đã gửi một tin nhắn trong nhóm. Mọi người đừng vội, chỉ là một thây ma nhỏ thôi. Sức mạnh của chúng ta là S47. Có anh Tô bảo vệ, chúng ta sẽ ổn thôi.
Mấy tiểu đệ còn lại cũng nhao nhao tán thành. Tô Dương lúc này lại ở trong nhóm anh Ngưu. Sức mạnh thức tỉnh của một vài cô gái trong ký túc xá của bạn, theo như tôi biết, không có dị năng chiến đấu. Như vậy đi, miễn là bây giờ bạn chuyển tất cả vật tư và tiền trong ký túc xá bạn cho tôi không tính toán. Các bạn đã xúc phạm tôi trước đây, tôi không để ý đến anh ta. Lấy điện thoại di động của Uyển Ngôn, điều chỉnh hình ảnh giám sát của ký túc xá Tô Dương ra. Sau khi cướp vật tư làm nạnh của anh Dương, Tô Dương cùng mấy tiểu đệ của hắn ở phòng ngủ rất tốt. Hắn hít một ngụm củ cải trong tay. Các người cứ chờ đi. Con gái sợ nhất là mất đi thứ này. Họ hứa sẽ đồng ý khi họ đến tìm chỗ trú ẩn của chúng ta. Chúng ta cứ hê hê. Lý Cường phấn khích giơ like, anh Tô. Đến lúc đó có thể cho tôi Thanh Thanh không? Tôi đã nhìn chúng cô ta lâu rồi. Lần trước hội thể thao tôi tình cờ thấy cô ta thay quần áo. Ngực to kia tuyệt vời. Được rồi. Vừa vặn chúng ta một người một. Đúng rồi, chị dâu biết rồi sẽ không tức giận phải không? Tô Dương khinh thường hừ một tiếng. Trình Điềm Điềm không dám. Bây giờ còn không bỏ cô ta cũng phải cầu xin ông đây bảo vệ. Con dám quản ông đây. Tôi thoát khỏi camera giám sát. Trong ngày tận thế, mặt tối của trái tim con người sẽ được phóng đại vô hạn. Gặp tôi mãi không có động tính. Tô Dương lại nói chuyện riêng với tôi. Các cô đã suy nghĩ kỹ chưa? Không ngoan ngoan đến cửa. Đừng trách tôi. Tôi trực tiếp chặn anh ta xóa rồi xóa. Tôi nhìn Như Yên. Như Yên nói lúc đầu là nhiệt độ cao, bây giờ lại xuất hiện thấy ma. Cậu dùng dị năng kiểm tra xem phía sau còn có thiên tai gì nữa. Như Yên gật đầu. Sử dụng dị năng. Cậu ấy cau mày. 3 ngày nữa sẽ có một trận động đất mạnh 8 độ. Vậy thì chúng ta không thể ở trong ký túc xá mãi được. Ký túc xá chắc chắn sẽ không chịu được động đất. Ở trong ký túc xá là chờ chết. Tôi nhớ cách trường chúng tôi không xa có một hầm tránh bom. Chúng tôi muốn kiểm tra bằng điện thoại di động tình trạng của hầm tránh bom. Không ngờ không có camera giám sát hầm tránh bom. Tôi vừa cảm nhận được một chút. Camera này hình như chỉ có thể nhìn thấy hình ảnh khoảng 2 km xung quanh. Không sao cũng đủ rồi. Bây giờ chúng ta phải đóng gói và mang đến nơi trú ẩn của cuộc không kích trước. Thanh Thanh có dị năng gọi đồ. Miễn là chúng ta có tiền. Về vật tư phương diện này là không lo lắng. Chỉ cần mang theo một số đồ dùng cần thiết. Đừng để đồ của mình quá nặng. Nhưng bên ngoài có thây ma. Làm thế nào để chúng ta thoát khỏi đám thây ma này? Tốt nhất để có được một chiếc xe. Tôi nhớ Như Yên có bằng lái xe không? Như Yên, cậu lái được không? Được. Tớ thường lái xe tải của bố tớ ở nhà, giúp ông ấy giao hàng. Vậy thì không có vấn đề gì. Tôi lập tức nhìn về phía Thanh Thanh. Đúng rồi Thanh, dị năng của cậu có thể mua một chiếc xe hơi không? Thanh Thanh cảm nhận một chút. Không được, tôi chỉ có thể mua đồ ăn ngoài. Lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra lúc đó Lão Dương ở trong nhóm nói có người trong ký túc xá của anh ta đã thức tỉnh sức mạnh của mua sắm trực tuyến. Mua sắm trực tuyến chắc chắn có thể mua được xe. Tôi biết là Trương Nghị của lớp chúng ta thức tỉnh dị năng mua sắm trực tuyến. Bởi vì chúng ta thức tỉnh dị năng tương tự nhau nên tôi đã nói chuyện với cậu ta. Cậu ta nói với tôi bây giờ họ đều phải phục vụ Tô Dương, giúp anh ta mua đồ. Như vậy Tô Dương mới có thể bảo vệ cậu ta. Tô Dương bây giờ tập hợp một nhóm các chàng trai có khả năng tấn công, đốt, giết và cướp trong tòa nhà của họ, làm cho những điều đó hữu ích cho họ. Tất cả những người dễ kiểm soát đều được thu thập. Thật đáng sợ. Vậy không phải sớm muộn gì cũng sẽ đến chỗ chúng ta sao? Bây giờ sức mạnh của tớ chỉ có thể được sử dụng 3 lần một ngày. Để đề phòng, chúng ta vẫn phải rời khỏi ký túc xá càng sớm càng tốt. Như Yên cũng không đem tin tức về trận động đất trong 3 ngày nữa nói ra. Chúng tôi chuẩn bị ngày mai sau khi sơ tán an toàn, gửi thông báo trong nhóm sau. Sau 2 giờ tối, nhiệt độ thực sự đã giảm xuống. Chúng tôi mua một đống thức ăn, chuẩn bị ăn no trước. Thanh Thanh nói. Tớ đã thỏa thuận với Trương Nghị rồi. Cậu ta mua cho chúng ta xe 20 vạn. Chúng ta trả cho cậu ta thêm 10 vạn. Nhưng để ngăn cậu ta lấy tiền và không làm gì cả. Chúng ta thương lượng rồi, ngày mai giao dịch tại đường phố vào ban đêm. Thời gian và địa điểm được thương lượng khác. Hắn cũng quá tham lam. 10 vạn sao không đi cướp đi? Vậy ngày mai kết nối với cậu ta. Chúng ta đi cùng nhau à? Có nguy hiểm không? Không cần, cậu ta nói cậu ta đi một mình. Cậu ta có sức mạnh để đối phó. Cũng may là dị năng của anh Ngưu tương đối mạnh. Nhưng cậu cũng phải chú ý đến sự an toàn. Tôi gật đầu. Cũng đang suy nghĩ về trò chơi. Còn những kỹ năng thực tế nào nữa có thể giúp chúng ta tránh đám thây ma vào tối mai, đến nơi trú ẩn an toàn. Ngày hôm sau chúng tôi thu dọn đồ đạc. Chờ đến khi trời tối, Uyển Ngôn sử dụng điện thoại di động để tìm cho tôi một nơi an toàn hơn. Sau khi xác nhận thời gian và địa điểm với Trương Nhị, tôi đã đến địa điểm giao dịch. Trong khi quan sát xem gần đó có thây ma nào không, một bên chờ Trương Nhị, nhưng không ngờ người tôi chờ không phải là Trương Nhị, mà là Tô Dương. Tô Dương và anh ta bắt 2 đứa em trai của anh ta vây quanh tôi. Tận thế đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành dị năng của chính mình. Trong ngày tận thế, khó phòng nhất chính là lòng người. Giao dịch với bạn học, nhưng anh ta lại phản bội tôi.
Anh Ngưu, Trương Nhị, hắn đã nói giao dịch giữa cô và cậu ta cho tôi. Nói với tôi là các cô có rất nhiều tiền. Các người đã đồng ý trả cho anh ta 10 vạn. Xem ra các người có rất nhiều tiền. Bây giờ bạn chỉ cần ngoan ngoãn chuyển tiền cho tôi. Lát nữa tôi có thể làm cho bạn bớt chịu khổ đi chút. Tôi lặng lẽ đứng đó không nói gì. Ngay khi Tô Dương còn muốn nói thêm vài câu, một tiếng chuông chói tai vang lên trên người tôi. Sammy đặc biệt nhạy cảm với âm thanh. Sau khi những thây ma lang thang gần đó nghe thấy âm thanh, tất cả đổ về bên này. Cô đang tìm cái chết à? Tắt chuông đi. Tôi vẫn không nói gì. Anh Tô, hình như chúng ta bị thây ma bao vây rồi. Tô Dương vội vàng sử dụng dị năng của mình biến ra X47, bắn điên cuồng vào thây ma. Nhưng số lượng người bất lợi. Tô Dương, anh ta vẫn bị thây ma nuốt chửng. Xác sống không tấn công tôi, bởi vì bản thân tôi đứng đó không phải là người sống. Và tôi đã sử dụng dị năng trong trò chơi, lấy trộm chìa khóa xe của Tô Dương để ở ký túc xá. Ngay từ đầu chúng tôi đã không tin tưởng Trương Nhị. Vì vậy, chúng tôi đã sử dụng camera giám sát mọi hành động của anh ta. Sau đó liền phát hiện hắn nói với Tô Dương, còn phát hiện Tô Dương dùng tiền kiếm được mua một chiếc xe trên mạng. Đương nhiên, bản thân tôi đã gặp Tô Dương, là tôi đã sử dụng kỹ năng triệu hồi hình nộm của trò chơi. 4 người chúng tôi lên xe Tô Dương mua, hợp tác với giám sát của Uyển Ngôn, đều tránh được thây ma trên đường đi. Sau khi đến gần hầm tránh bom, Uyển Ngôn lấy điện thoại ra kiểm tra một chút. Bên trong không có gì khác thường. Sau khi vào hầm tránh bom, Thanh Thanh mua một cái lều trên mạng. Như Yên gửi thông tin 2 ngày sau có động đất lớn ở. Trong nhóm lại cãi nhau. Chúng tôi đã quyết định thứ tự thay phiên nhau làm nhiệm vụ. Nằm xuống nghỉ ngơi đi. Ngày hôm sau bên ngoài ồn ào quá. Lập tức liền tràn vào một đám người. Ở đây tôi thấy tất cả các loại dị năng. Có một người thao túng thực vật vi si thây ma. Hắn trực tiếp thả ra một bức tường kiên cố trước hầm tránh bom. Cảm giác an toàn tràn đầy. Bởi vì đều không rõ đối phương là dị năng gì, cho nên mọi người đều không dám tùy tiện ra tay. Một số vì không có vật tư đáng xác nhận dị năng của đối phương, cũng sẽ trực tiếp sử dụng năng lượng lấy đi vật tư của đối phương. Vô tình tôi còn nhìn thấy Trần Điềm Điềm. Cậu ta nắm chặt một người đàn ông, một mặt nịnh hót. Chắc là năng lực của đối phương có thể bảo vệ cậu ta. Cậu ta nhìn thấy chúng tôi với vẻ mặt oán giận, sau đó nói gì đó với người đàn ông đó. Rồi họ đến chỗ chúng tôi. Tôi nhờ 4 người các bạn dường như không có dị năng tấn công. Không ngờ các người có khả năng chạy trốn đến đây. Anh Ngưu, lâu như vậy rồi, số dư của cô không giảm mà tăng. Có vẻ như dị năng của cô có thể tạo ra tiền. Miễn là cô ngoan ngoãn chuyển tiền cho chúng tôi, ta và anh Vương sẽ tha mạng cho các người. Tôi suy nghĩ nhanh, có thể cho họ một bài học. Nhân tiện cho những người đang nhắm đến chúng tôi một bài học. Điềm Điềm thấy tôi không để ý đến cậu ta, vừa bảo anh Vương bên cạnh cô ta đánh chúng tôi. Tôi tập trung. Chúc mừng thành công, sử dụng kỹ năng cấp. Sau đó, một sức mạnh xuất hiện trên tay tôi là tia chớp. Tôi trực tiếp đối mặt với họ đang chuẩn bị tiến lên. Mặt họ trở nên đen kịt. Có khói bốc lên. Chưa chết à? Tôi tập hợp tia chớp và sẵn sàng cho họ một cơ hội khác. Họ thấy tôi như thế này, trực tiếp sợ hãi chạy ra khỏi hầm tránh bom. Ở ngoài bất ổn và động đất, họ ra ngoài cũng chết. Trong hang còn muốn đánh chúng tôi, cũng không dám đến gần nữa. Động đất và mưa rào bên ngoài trong hầm trú ẩn. Sau khi kết thúc hoàn toàn, chúng tôi ra khỏi hầm tránh bom. Bên ngoài là một mớ hỗn độn. Xác chết cũng biến mất rất nhiều vì động đất. 4 chúng tôi nhìn nhau, cùng nhau lên đường tìm cha mẹ.